Anh Trí ơi, từ nay anh không còn sợ cô săn sóc đau thương, nguồn vui năm tháng anh sẽ tìm thấy ở bên em, anh sẽ về ở quê hương mà làm thơ ca tùng trăng vàng trắng của quê hương vẫn nặng tình tình thế thái là đây, giờ bên ta chỉ còn có một mây đình. Anh Trí, người mà tôi đã bỏ quên suốt một quãng đời đau khổ. Anh, những chuỗi ngày còn lại anh cho em là hạnh phúc. Không, Mai Đình, em mới là người ban ơn sâu nghĩa nặng, anh phải tôn thờ ngày suốt cả một đời anh. Anh Trí, Mai Đình, anh Trí, hãy gọi tên anh Hàn Mạc Tử. Hàn Mạc Tử, ba tiếng đó như một trận bão kinh hồn vừa thổi qua biển cả, chỉ đem thêm khô khan vào lòng sa mạc để làm tiêu tan sụp đổ những thành quách quý ghi trầm mặc giữa điêu tàn. Sự nghiệp thi văn nằm mê trong gió kiếp già tràn, rồi đây biết ai còn nhớ đến tên Hàn Mạc Tử khi anh sống lại dưới quê hương. Gần nửa đời người thiếu bạc tha phương, anh đã bỏ quên tên mình trong trí nhớ, cái tên mà quê hương chẳng còn xa lạ và đã in sâu trong lòng và cái quê mùa. Mai Đình, em đang hờn trách anh đó phải không? Phải mà, anh đã tệ bạc với em suốt quãng đời người con gái. Anh Trí, Mai Đình, Mai Đình, từ quy nhơn vào đây em chỉ mang theo món quà nhỏ nhỏ, cái tên của mẹ cha để anh không bỡ ngỡ quanh còn để lại trong lòng mà người con gái lúc lìa quê. Tuổi xuân thời anh đem hết cho người ta, dầu tàn phế em xin nhận về làm bảo vật, chắc chẳng còn ai đến đây giành giật, không lẽ đời em mãi chịu thiệt thòi. Anh Trí, em đang đứng ở cạnh anh đây, 7-8 năm nay em mới tìm thấy một nguồn vui nho nhỏ. Mai Đình, Mai Đình ơi, em đừng nói gì hơn nữa, đã đầy đủ lắm rồi ý nghĩa của cuộc tương ngộ quá đau thương. Phải, Hàn Mạc Tử chỉ là một bút danh,
người đời có thể quên anh khi nguồn thơ đã cạn, khi anh không còn đủ tâm huyết để ca tụng những dần trăng sáng, khi anh đã là một vị nhân với kiếp sống tật nguyền. Cô bất diệt chẳng đó là cái tên Nguyễn trong trí của anh, cái tên anh đã bỏ quên những em đã đem vào hồn trinh cất giữ. Ngày xưa em đợi nghe em chờ, thật sự bây giờ anh nói tiếng yêu em.